Iran cơn ác mộng, địa chính trị của nước Mỹ suốt hơn 4 thập kỷ. Kể từ cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979, hầu như mọi đời Tổng thống Mỹ, từ thời Jimmy Carter đến Barack Obama, đều rơi vào cùng một cái bẫy với Iran và luôn đẩy cái khó cho người kế nhiệm. Muốn cứng rắn nhưng lại sợ chiến tranh Trung Đông, sợ giá dầu, sợ đồng minh phản đối, sợ sa lầy. Ngay từ thời Jimmy Carter bị Iran giữ 52 tin suốt 444 ngày cùng chiến dịch giải cứu thất bại hổ thẹn, rồi đến Ronald Reagan ngoài mặt cấm vận, nhưng dưới gầm bàn lại bí mật bán vũ khí cho Iran, rồi bùng nổ vụ bê bối tranh cãi lớn nhất lịch sử nước Mỹ-Iran-Contra. Tiếp đến thời Bill Clinton, vừa đe dọa vừa đối thoại, để rồi Iran âm thầm làm giàu uranium. Khi George Bush lên thì lại đánh Iraq, đã vô tình giúp Iran thành anh đại vùng vịnh. Đến thời Barack Obama thì quay ngoắt sang ngoại giao sự kiện sợ nhất là ký thỏa thuận hạt nhân, dỡ cấm vận và để Iran có thêm nguồn lực mở rộng ảnh hưởng khắp Trung Đông. Tất cả đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Nội dung chi tiết, những màn mặc cả bí mật, những câu chuyện trong đó, các cú quay xe chính trị, bê bối chấn động và những nước cờ địa chính trị phía sau cuộc đối đầu Mỹ-Iran này còn ly kỳ hơn rất nhiều. Tất cả đã có đầy đủ trong video phần 1 trên kênh, link có trong phần bình luận. Giờ thì đừng bỏ lỡ một giây nào, đến phần ly kỳ nhất rồi đây. Phần 2. Sau suốt nhiều thập kỷ, nhiều người cho rằng Mỹ đang không kiềm chế được Iran mà lại vô tình từng bước giúp Iran mạnh lên. Và rồi, Donald Trump xuất hiện, ông thấy một Iran trang bị vũ khí tận răng từ tiền được biếu không từ Obama và một đám đệ dàn di phủ khắp khu vực. Trump gánh đống nợ đời mà các đời tổng thống trước để lại và quyết định dẹp hết, ta làm lại từ đầu. Ông mang theo một cách tiếp cận hoàn toàn khác. Trump quyết định lật bản với Iran. Đúng là các bậc tiền bối đã để lại cho Donald Trump một bàn tiệc Trung Đông ngổn ngang, vỏ ốc, ly bể và hóa đơn chưa ai chịu trả. Một Iran lì đòn, một mạng lưới tay chân phủ khắp khu vực, một chương trình hạt nhân ngày càng khó kiểm soát và một đống thỏa thuận ngoại giao mà Washington tự trói tay mình bằng đủ loại dây duy băng đẹp đẽ. Các đời tổng thống trước thì vừa đánh vừa xoa, vừa dọa vừa sợ, còn Trump bước vào với thái độ kiểu dẹp hết, ta chơi lại từ đầu. Ngay khi lên nắm quyền, Trump cầm bản thỏa thuận hạt nhân Joint Comprehensive Plan of Action mà thời Obama xem như báu vật ngoại giao đem khoe khắp thế giới với Iran, và thấy đầy lỗi chính tả sai văn phạm mà các tổng thống coi như di sản báu vật. Ngó qua một lượt rồi thấy Iran vẫn làm giàu uranium, vẫn phát triển tên lửa, vẫn nuôi Hezbollah, vẫn chống Mỹ như thường, mà lại còn được mở khóa hàng chục tỷ USD tài sản bị phong tỏa. Trump nhìn xong chắc kiểu của rồi Mỹ lời chỗ nào. Thế là xoẹt, Trump sẽ bỏ luôn thỏa thuận JCPOA trong sự ngỡ ngàng của thế giới. Tehran cũng lè lưỡi sững sờ, vì các đời tổng thống trước thường trừng phạt kiểu đánh khẽ cho nhớ, vẫn chừa đường thở để Tehran còn ngồi vào bàn đàm phán. Còn Trump thì không, ông bật luôn chế độ maximum pressure, áp lực tối đa, cấm vận dầu mỏ, khóa giao dịch ngân hàng, bóp xuất khẩu, cắt đường USD, thiết vận tải biển. Chưa hết, Trump còn chơi kiểu đứa nào mua dầu Iran thì nghỉ chơi với Mỹ luôn. Cả thế giới nghe xong cũng rén. Nhiều công ty châu Âu tháo chạy khỏi Iran, các ngân hàng sợ bị Mỹ phạt nên cắt giao dịch. Xuất khẩu dầu của Tehran tụt mạnh, đồng rial của Iran lao dốc như trượt cầu tuột, lạm phát tăng vọt, kinh tế bắt đầu thở bằng bình oxy. Lúc đó Trump giống kiểu muốn nói với Iran rằng lì, tao thắt cho tới lúc mày hết đường lì luôn. Nhưng cú chơi khiến cả Trung Đông lạnh gáy thật sự lại đến đầu năm 2020. Đó là khi Trump quyết định xử luôn tướng Qasem Soleimani của Iran. Đây không phải tướng thường. Soleimani được xem như bộ não quân sự quyền lực nhất của Iran, người đứng sau mạng lưới dân quân thân Tehran trải dài từ Iraq, Syria, Lebanon cho tới Yemen. Ông này đi đâu ở Trung Đông cũng có đoàn hộ tống, được Iran xem gần như anh hùng quốc gia. Các đời tổng thống Mỹ trước đó dù ghét Iran cỡ nào cũng chưa ai dám động trực tiếp vào nhân vật cấp đó. Nhưng Trump thì khác. Một đêm đầu tháng 1 năm 2020, khi Soleimani vừa bước ra khỏi sân bay Baghdad, một chiếc MQ-9 Reaper của Mỹ bay lặng lẽ phía trên, rồi bùm, tên lửa Hellfire cắm xuống đoàn xe. Soleimani đăng xuất luôn tại chỗ. Cả thế giới sốc nặng. Iran thì vừa giận vừa choáng vì họ không nghĩ Mỹ dám chơi tới mức đó. Đây không còn là cấm vận, không còn là đàm phán. Trump chơi cú này hơi bá đạo. Đây là nhục ngọt ngào đầu tiên Trump dành cho cái thói lì lợm của Iran. Có lẽ chính là lời nhắn cực gắt từ Trump, từ giờ sẽ hết kiềm chế. Sau cú đó, Iran bắt đầu rơi vào trạng thái cực kỳ khó xử. Muốn trả đũa mạnh thì sợ chiến tranh toàn diện với Mỹ, mà không trả đũa thì mất mặt với cả khu vực. Trong lúc đó, kinh tế Iran ngày càng xuống sức vì cấm vận kéo dài, biểu tình nội bộ liên tục nổ ra, ngân sách cạn dần. Trump gần như biến Iran từ một tay chơi chuyên gây áp lực cho cả Trung Đông thành quốc gia phải lo chống đỡ từng cú bóp kinh tế của Mỹ. Vì thâm hụt ngân sách và bạo loạn nội bộ đang gay cấn thì Trump hết nhiệm kỳ. Rồi tới thời Joe Biden, bác Biden bước vào Nhà Trắng với một cái đầu đầy bài toán khó mà Trump để lại. Một Iran đã bị bóp nghẹt kinh tế nhiều năm, nhưng đồng thời cũng lì đòn hơn, cứng đầu hơn và mất niềm tin với Mỹ hơn bao giờ hết. Mà đúng lúc đó, Biden còn phải gồng mình xử lý một nước Mỹ đang kiệt sức vì đại dịch Covid-19, kinh tế hỗn loạn, lạm phát tăng, y tế quá tải,
Người dân Mỹ thì quá mệt với chiến tranh và khủng hoảng kéo dài, nên Biden nhìn tình hình và nghĩ rằng nếu tiếp tục siết kiểu Trump, Trung Đông có ngày nổ tung thật. Thế là Washington lại quay về công thức quen thuộc, đàm phán, ngoại giao, thuyết phục Iran quay lại bàn JCPOA. Các cuộc thương lượng bắt đầu diễn ra tại Vienna. Mục tiêu của Mỹ khá rõ, Iran giảm mức làm giàu uranium, cho thanh sát viên quốc tế quay lại kiểm tra, hạn chế máy ly tâm hạt nhân. Đổi lại Washington sẽ dỡ bớt cấm vận và mở khóa một phần tài sản bị phong tỏa. Nói đơn giản, Mỹ muốn đóng băng chương trình hạt nhân Iran để tránh nguy cơ chiến tranh. Nhưng vấn đề là Iran lúc này không còn là Iran của thời Obama nữa. Tehran hiểu rằng Mỹ cũng đang rất sợ một cuộc chiến mới ở Trung Đông, sau Afghanistan, sau Iraq, sau Covid. Washington không còn muốn lao vào thêm một cuộc xung đột tốn kém nữa, và Iran bắt đầu chơi bài câu giờ nâng giá. Trong khi Mỹ còn đang thương lượng ở Vienna, Iran vẫn âm thầm nâng mức làm giàu uranium lên ngày càng cao. Từ 3,67% theo giới hạn JCPOA, Iran nhảy lên 20%, rồi 60%, mà 60% thì theo giới chuyên gia. Gần như chỉ còn cách mức chế tạo bom hạt nhân vài bước kỹ thuật nữa thôi. Kiểu như Tehran vừa ngồi đàm phán, vừa lắp thêm động cơ cho chương trình hạt nhân phía sau cánh cửa kín. Trong khi đó, Iran cũng không hề giảm các hoạt động quân sự ủy nhiệm. Các nhóm thân Iran ở Iraq liên tục bắn rocket vào căn cứ Mỹ. Houthi ở Yemen gây áp lực lên tuyến hàng hải. Hezbollah ở Lebanon vẫn ngày càng mạnh. Washington lúc đó cực kỳ khó xử. Đánh mạnh thì sợ chiến tranh lan rộng, mềm quá thì Iran lấn tới. Kết quả là nhiệm kỳ Biden rơi vào trạng thái rất lạ. Mỹ thì muốn hạ nhiệt, còn Iran lại dùng chính sự muốn hạ nhiệt đó để nâng giá từng bước. Có thời điểm, Biden cố mở các kênh ngoại giao gián tiếp, thậm chí chấp nhận trao đổi và nới lỏng một phần tài sản bị phong tỏa để giữ đối thoại không sụp đổ. Nhưng đổi lại, Iran gần như không nhượng bộ đáng kể về tham vọng chiến lược. Nói cách khác, Biden cố kéo Iran trở lại bàn đàm phán, trong khi Tehran lại muốn kéo Mỹ vào một cuộc mặc cả dài vô tận. Và điều khiến Washington đau đầu nhất là Iran dưới thời Biden không còn chỉ là vấn đề hạt nhân nữa, mà đã trở thành cả một mạng lưới ảnh hưởng quân sự, kinh tế, ủy nhiệm và địa chính trị phủ khắp Trung Đông. Đến cuối nhiệm kỳ Biden, nhiều người bắt đầu có cảm giác rằng Mỹ đang nói rất nhiều, nhưng Iran mới là bên liên tục thay đổi thực địa. Rồi Donald Trump quay lại. Nếu nhiệm kỳ đầu của Trump được xem là đi dọn đống vỏ ốc mà các đời tổng thống trước để lại, thì sang nhiệm kỳ 2, Trump có vẻ không còn muốn dọn nữa. Ông muốn đập luôn cả cái bàn tiệc. Trump nhìn Iran lúc này và thấy một Tehran vẫn sống được nhờ bán dầu lách luật, vẫn nuôi mạng lưới dân quân khắp Trung Đông, vẫn làm giàu uranium và vẫn tin rằng Mỹ sẽ chỉ dừng ở cấm vận với đàm phán. Nhưng Trump lần này chơi kiểu khác hẳn, không chỉ cấm vận trực tiếp Iran, ông còn ký thêm hàng loạt sắc lệnh kinh tế cực gắt nhằm bóp luôn cả những nước dám làm ăn với Tehran. Thông điệp gần như rất rõ, ai giao thương với Iran thì cũng sẽ bị Mỹ sờ gáy. Có thời điểm, Washington còn đe dọa áp thuế quan cực cao với các đối tác tiếp tục mua dầu Iran hoặc giúp Tehran lách cấm vận. Và thứ khiến Iran đau nhất vẫn là dầu mỏ, bởi dầu chính là bình oxy sống còn của nền kinh tế Iran. Tehran lúc đó bắt đầu chơi trò hạm đội bóng tối. Hàng loạt tàu chở dầu tắt định vị, đổi cờ quốc tịch, sang hàng giữa biển, vòng qua nhiều cảng trung gian để bán dầu cho thị trường quốc tế, kiểu như một mạng lưới buôn dầu hoạt động trong bóng tối. Nhưng Trump cũng không bỏ qua. Mỹ bắt đầu siết luôn các công ty vận tải, công ty bảo hiểm, ngân hàng và cả những con tàu bị nghi giúp Iran lách luật. Trump gần như muốn ép xuất khẩu dầu Iran về con số không tuyệt đối. Kinh tế Iran lúc đó bắt đầu rơi vào trạng thái thở bằng bình oxy, đồng nội tệ mất giá, lạm phát tăng mạnh, ngân sách quốc gia cạn dần, người dân bất mãn hơn, biểu tình nội bộ liên tục âm ỉ. Nhưng điều khiến cả thế giới bất ngờ nhất, ngày 28 tháng 2 năm 2026, Trung Đông thật sự bước vào một chương lịch sử mà có lẽ nhiều người nghĩ chỉ tồn tại trong phim Hollywood. Mỹ phối hợp cùng Israel mở màn chiến dịch Epic Fury bằng hàng loạt đợt không kích dữ dội nhắm thẳng vào trung tâm quyền lực của Tehran. Và cú sốc lớn nhất xảy ra khi Ayatollah Ali Khamenei, người nắm quyền lực tối cao của Iran suốt hàng chục năm, được xác nhận đã thiệt trong đợt tấn công phối hợp Mỹ-Israel. Đây không còn là chuyện không kích kho tên lửa, không còn là phá hủy căn cứ quân sự, mà là đòn đánh thẳng vào bộ não tối cao của cả chế độ Iran. Cả thế giới choáng váng, bởi suốt nhiều thập kỷ, dù căng thẳng đến đâu, Mỹ và Israel cũng chưa từng công khai đi tới mức săn thẳng lãnh tụ tối cao Iran như vậy. Nhưng mọi thứ chưa dừng lại ở đó. Sau cú đánh mở màn, hàng loạt chiến dịch truy lùng các nhân vật đầu não của Iran bắt đầu diễn ra. Các chỉ huy RGC, các tướng lĩnh cấp cao, những nhân vật bị nghi điều phối mạng lưới dân quân khu vực liên tục trở thành mục tiêu. Tehran lúc đó gần như rơi vào trạng thái mất ngủ tập thể. Không ai biết mục tiêu tiếp theo là ai, không ai biết chiếc drone nào đang bay trên đầu. Không khí trong giới lãnh đạo Iran trở nên cực kỳ hỗn loạn và căng thẳng. Trong khi đó, Trump và Israel muốn tận dụng thời cơ để đánh vào đúng điểm yếu nhất của Tehran, chuỗi chỉ huy và chương trình hạt nhân. Thông điệp gần như rất rõ, Mỹ không còn muốn kiềm chế Iran nữa, mà muốn làm tê liệt luôn khả năng chống trả. Nhưng mà Iran cũng không phải đối thủ dễ khuất phục.
Tehran bắt đầu phản công bằng đúng kiểu chiến tranh bóng ma quen thuộc, không đối đầu trực diện toàn diện mà biến cả Trung Đông thành chiến trường gây áp lực. Tên lửa bay về phía các căn cứ Mỹ, drone xuất hiện quanh vùng vịnh, các nhóm thân Iran đồng loạt hoạt động mạnh hơn. Eo biển Hormuz liên tục bị đem ra đe dọa phong tỏa. Iran hiểu rất rõ đây là yết hầu năng lượng của thế giới. Chỉ cần Hormuz bất ổn, giá dầu toàn cầu sẽ nhảy dựng lên, kinh tế thế giới lập tức rung lắc. Có thời điểm Iran còn bị tố úp mở khả năng nhắm vào hạ tầng internet biển và các tuyến cáp quang dưới đáy biển nhằm gây áp lực tâm lý và kinh tế lên phương Tây. Kiểu như là Tehran muốn nói, nếu Iran nghẹt thở thì cả khu vực cũng đừng mong yên ổn. Hai bên sau đó có ngồi vào các kênh đàm phán gián tiếp, nhưng gần như không có kết quả thật sự. Các điều khoản liên tục sửa rồi xóa, cam kết vừa đưa ra đã bị bác bỏ. Mỗi vòng đàm phán xong, tình hình ngoài thực địa lại nóng hơn. Trong lúc đó, Mỹ tiếp tục siết chặt vòng vây quanh Hormuz, đẩy mạnh phong tỏa kinh tế, quyết bóp nghẹt nguồn sống dầu mỏ của Iran. Washington muốn Tehran hiểu rằng nếu không xuống thang, Iran sẽ bị khóa oxy kinh tế hoàn toàn. Nhưng vấn đề là Iran vẫn cực kỳ lì đòn. Còn Trump thì dường như bắt đầu sốt ruột vì thời gian không diễn ra theo đúng kịch bản mà ông mong muốn. Các cuộc không kích chưa khiến Tehran khuất phục, cấm vận chưa làm Iran gục ngã hoàn toàn. Đàm phán thì liên tục bế tắc, trong khi mục tiêu lớn nhất của Mỹ, chặn chương trình hạt nhân Iran, vẫn chưa đạt được kết quả quyết định. Mỹ cũng tăng cường hiện diện quân sự ở Trung Đông ở mức chưa từng có. Tàu sân bay, máy bay ném bom, tiêm kích và hệ thống phòng thủ tên lửa liên tục được điều tới vùng vịnh. Washington phát đi thông điệp cực rõ, lần này Mỹ không chỉ dọa nữa mà đã thật sự chuẩn bị cho một kịch bản đối đầu quân sự quy mô lớn với Iran. Vì vậy, bạn có nghĩ Trump sẽ tạm thời rút quân về nước không? Chưa bên nào thật sự phát đi tín hiệu muốn lùi bước. Nếu đã xem đến đây nhớ like, đăng ký và để lại cho tôi một bình luận về quan điểm của bạn cho vấn đề này nhé. Bật chuông để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nha.